Chào mừng anh em đã đến với kênh Shop Màn Thầu. Sự kiện Giáng sinh tháng 12 đã đến rồi đây anh em. Sự kiện đầu tiên là điểm danh để nhận các phần thưởng tương ứng theo ngày. Và anh em sẽ được ngoại trang miễn phí. Tiếp theo là cửa hàng phiếu giảm giá quen thuộc. Mình khuyên anh em nên mua gói này vì nếu 4 phiếu không dùng, chúng ta sẽ được hoàn lại kim cương, kiểu gì cũng lãi. Gói mua tiếp theo là chọn một trong các vật phẩm với giá tương ứng để nhận. Gói trung tâm đấu giá. Wow, skill pháo Mỹ rất là đẹp và đáng giá. Con rồng trên nòng pháo. Sự kiện trận chiến lô tô. Sự kiện chính đây rồi, Gunning for the top. Như thường lệ, top 1 đến 5 người chơi cao điểm nhất cụm đua sẽ nhận được ngoại trang đua top này và ngoại trang có thể nâng cấp. Wow, quá đẹp và xuất sắc luôn. Phòng trưng bày là con Goliath có thể tiến hóa.
và đây là bản Việt hóa. Mọi người thấy hay cho em xin một like và comment. Mọi người thấy hay cho em xin một like và comment để ở video nhé. Bye bye.